Xin chào tất cả các bác. Hôm nay thì tôi lại giới thiệu với các bác một sản phẩm mà theo tôi thì nó là cực kỳ hữu ích trên các dòng xe. Mà tôi nói ví dụ như là một chiếc Vios đời 2017 đây. Thì đó chính là một chiếc nút Start Top tích hợp, có cả điều khiển từ xa nhưng mà tích hợp trên điều khiển zin. Thì sau đây tôi sẽ giới thiệu với các bạn, với các bác về cái tính năng của nó. Đây, khi các bác đi lại gần chiếc xe, đây không phải là một bộ chìa khóa thông minh các bác nhé. Các bác lại gần chiếc xe hoặc ở xa chiếc xe, các bác bấm mở khóa ra. Sau đó các bác vào xe. Thì như một cái xe thông thường thì chúng ta phải là tra ổ khóa vào xe, mở khóa lên bật và đi. Nhưng riêng cái đã lắp cái bộ nút Start Top này rồi thì chúng ta không cần phải làm gì nữa. Chúng ta chỉ cần là nhận phanh, ấn đề nổ là chúng ta đi thôi. Đấy. Và nếu chúng ta muốn tắt thì cũng như là một cái nút Start Top trên dòng xe bản full, chúng ta cũng nhẫm phanh và tắt nó đi. Vậy thì một số bác có bảo với tôi, có hỏi tôi rằng là nếu như mà cái trường hợp mà kẻ gian đập kính phá lên xe thì có đi được không? Thì sau đây tôi sẽ tư vấn các bác biết rằng là nếu như đây tôi lấy ví dụ như này. Nếu như chiếc xe của tôi đang khóa, tôi bấm khóa đây các bác nhé. Nếu như chiếc xe của tôi đang khóa, tôi bấm khóa thì khi kẻ gian đập được kính, có đi được vào, tôi giả sử như là tôi đi vào xe. Đó. Có đi được vào nhưng mà xe đang khóa, đập kính nhá, chui vào nhá, xe đang khóa nhá, thì có nhậm phanh, có đề thì cũng không bao giờ đề được các bác nhá. Đấy, cái xe này chỉ có thể đề được nếu như trên chìa khóa zin của các bác bấm nút mở cửa. Các bác lưu ý hộ tôi nhá, bấm nút mở cửa. Đấy, thì đây ví dụ như tôi ở đây đang chế độ khóa, tôi không đề được này. Đấy, nhưng nếu tôi bấm mở cửa ra và tôi đi. Đó. Hoàn toàn rất là bảo mật cho các bác, và các bác hoàn toàn cũng không phải là lo lắng trong quá trình là các bác để xe bên ngoài qua đêm có kẻ gian đột nhập vào sau đó là đi. Đấy. Còn một vấn đề nữa là khi kẻ gian được vào được trong xe rồi, ví dụ như đang vào trong xe nhưng mà cửa vẫn đang khóa, vậy thì những cái chốt như này mở ra, cái chốt như này mở ra thì có đề được không? Đây, cũng hoàn toàn không đề được các bác nhé. Vậy thì không còn cách nào để chiếc xe có thể nổ được đâu, ngoại trừ là các bác bắt buộc là phải bấm mở xe ra, sau đó là ấn đề. Đó, các bác phải bấm chìa khóa mở ra, sau đó là ấn đề thì chiếc xe mới đề được. Vậy thì còn một tính năng nữa của cái bộ này, đó là chính là nó là cái tính năng đề nổ từ xa. Vậy thì làm thế nào được đề nổ từ xa thì sau đây tôi sẽ hướng dẫn với các bác. Các bác muốn đề nổ được từ xa cái con xe như thế này thì điều kiện cơ bản là các bác phải khóa chiếc xe đó lại. Đó. Các bác phải bấm khóa nhé. Muốn đề nổ được nhé thì các bác phải bấm khóa. Và tiếp theo thì các bác bấm cho tôi 3 lần trên cái nút khóa. Đây các bác nhé. Bấm cho tôi 3 lần trên nút khóa. 1 2 3. Đó. Thì có một cái điều kiện nó rất là hay là như thế này. Giả sử như vào mùa hè, các bác muốn cái xe đang đậu bên đường và rất là nắng nóng, các bác muốn chiếc xe đó coi như là mát thì các bác đề nổ như thế này. Thế nhưng mà không có thời gian trông xe. Vậy thì làm thế nào để có thể lên được cái xe như thế này? Và các bác luôn lưu ý luôn là khi mà đã đề nổ lên rồi thì cái chìa khóa này bấm không có tác dụng nữa. Và cái điều kiện để các bác lên xe là bắt buộc các bác phải sử dụng chìa nhá. Các bác phải sử dụng chìa khóa như thế này này. Đó, lên xe. Sau đó là mới có thể đi được. Đấy, lên xe các bác có thể tắt hoặc là mở thì tùy. Thế nhưng mà khi mà xe đã nổ thì cái chìa khóa này không có tác dụng nữa. Đây, bây giờ tôi lại tắt đi. Thì trên đây tôi đã giới thiệu với các bác một bộ nút Start Top hay là nút đề nổ kiêm chức năng đề nổ từ xa. Và nó có khả năng bảo mật khá là tốt. Các bác hoàn toàn yên tâm trong quá trình sử dụng, không lo là kẻ gian đột nhập lấy xe cũng như là ăn trộm xe của các bác. Cảm ơn các bác đã theo dõi video.